tremendously to over 20 million additional swabs a month. A second company located in Ohio is currently the largest Q-tip maker in the country. We're helping them convert their line from making Q-tips into making swabs. They are actually ramping up production starting this week of swabs, and will be ramping up to over 10 million per month. So in total, that's over 30 million new swabs that will be coming just over the next handful of weeks. The second piece is on the collection tubes. The collection tubes, we've been partnering with Oak Ridge National Lab, a Department of Energy lab based in Tennessee. They have very unique and sophisticated injection molding manufacturing capability, and they are in the process of ramping that up to create collection tubes, and they will be ramping up to over 40 million collection tubes a month here over the next several weeks. In addition to the swabs, we believe that as testing progresses, there'll be other types of testing like serological testing that will occur. And those samples have to be collected in different ways. So many times, some of those tests will require a finger prick. So in addition, we've secured over 17 million lancets, which is what you use for the finger prick, so that we have those available, as well as 17 million alcohol swabs, which is what you need to clean the finger before you do the finger prick. In addition, although folks are not talking about this much yet, we also believe that businesses across the country may want thermometers to test folks as they come into the office. And so we've secured over 650,000 infrared thermometers that states and businesses will be able to access to be able to test folks as they come into work. So I think we've made tremendous progress on the collection side. In addition to the collection side, we've been very focused on ensuring that the labs have what they need. To process a specimen in a lab, you really need two things. You need something called an extraction kit, and you need something called a PCR test. In order to be able to fully process a test, you need both of these things. Sometimes these things come together, and sometimes they come separate. For some of our point-of-care tests, including the Abbott and Cepheid tests, they come together. They are ramping up production rapidly to over 3 million of those tests per month, and these are tests that did not exist even a month ago. The second piece is on some of these large machines. They also sell complex cartridges that come together. One of the big manufacturers is that has already ramped up production from about 1.6 million a month to more than twice that already, and that's already occurred. In addition to when they come together, they also sometimes come separate, and we see significant ramping up of production there from our manufacturers through our public-private partnerships. And we're seeing both several million more over the next few weeks of both the RNA extraction kit as well as the PCR test kit. So with that, thank you. Mike, please. Thank you, Brett. Thank you, Mr. President, and I share your admiration for this remarkable team, from the Army Corps of Engineers to Brad, to Admiral Giroir. They're doing a remarkable job every day. As President mentioned, today we had our weekly conference call with governors across the country, states and territories, and I was able to convey to them our appreciation for the leadership that every governor of every state and territory has provided. Thanks to their leadership, thanks to the extraordinary cooperation of the American people, despite the fact that more than 770,000 Americans have contracted the coronavirus, and our hearts grieve for the more than 41,000 Americans who've lost their life. The truth is that as we stand here today, we are slowing the spread. And as the President reflected, we continue to see steady progress in less cases, lower hospitalizations, even in hotspots around the country. And we commended America's governors for their efforts in that regard. We are preserving our healthcare capacity, as the General with the Army Corps of Engineers reflected. The President's direction, we've built a great number of hospitals around the country, but the utilization rate has been fairly low because of the mitigation efforts, the cooperation of the American people. We have not had to use them. And that, as the President said, is very good news. In a word, we thank governors across the country for taking actions, decisive action, to save lives and to make a difference. I reminded them that we're all in this together. We have one mission, we're one team. We spoke on the conference call about last week's guidelines to open up America again. And we heard from governors across the country about the progress that they are making. We spoke to governors from New Jersey, Connecticut, Florida, Louisiana, Texas, and Michigan about their ongoing efforts at social distancing,
and addressed questions that they had about needs that have been spoken of already in this presentation today. In addition, as we promised last week when we spoke to governors on Thursday about the guidelines to open up America, our team presented every governor in the country, states and territories, with a memorandum detailing laboratory capacity in all locations of laboratory equipment for diagnostic tests that can perform the coronavirus test. We also provided, as Dr. Birx will elaborate in just a few moments, literally a map about where these testing devices are located, and I must tell you, Mr. President, I was very impressed. Xin chào tất cả mọi người nhé. Xin chào mọi người. Không biết mọi người có nghe rõ cả hai tiếng hay không ạ? Bây giờ bắt đầu phần dịch thiếu ý của mấy người đang nói chuyện. Hiện nay là ông Phó Tổng thống đang nói chuyện. Mọi người cho biết có nghe rõ cả hai. Those testing machines to do coronavirus testing that will continue to be able to support a state-managed effort. Chào bạn Kế Phan, Thọ Nguyễn, Hòa Nguyễn, Tấn Tạ, A few highlights. Governor Tao Nguyễn, announced antibody testing for 250,000 health professionals this week and first responders, a partnership between the state and the University of Arizona. We spoke today about Governor Gavin Newsom's announcement that he set up a task force for testing, 5 to 7 high-capacity testing hubs in partnership with UC San Diego and UC Davis to increase testing in high-capacity labs around the state of California. We heard from Governor Ron DeSantis, Mr. President, about cảm ơn bạn Tấn Tạ, Vân Hà, Chí Nguyễn. Ông đang nói tới là chính phủ đang kết hợp với lại những cái trường đại học như là trường đại học San Diego để mà sử dụng mấy cái phòng lab. Florida đã làm 275.000 cái xét nghiệm. We also recommended today to every governor's attention the public health website that the state of Florida established, which has useful information on a county-by-county level about where testing is happening. Mr. President, as you said, governors are utilizing testing assets. They're managing and deploying these resources as they see fit. And at your direction, we're going to continue to work very closely with them. Other governors that we spoke with included Governor Gretchen Whitmer of Michigan. Chúng tôi đã làm việc với những người thống đốc, ví dụ như những thống đốc Michigan. That her team has stood up with Michigan Primary Care Association, and we assured her that we would continue to work as Brad and Admiral Giroir are literally working around the clock to make sure that they have the supplies to support. Ông đã bảo đảm với lại cái thống đốc tiểu bang Michigan sẽ có đầy đủ tất cả những cái vật liệu để mà sử dụng. Chairman of the National Governors Association expressed appreciation for last week's guidelines to open America up again, and his appreciation on behalf of all the governors for the list of laboratories in each individual state. Các vị thống đốc thì cảm ơn chính phủ Nhà Trắng đã hỗ trợ họ, nhất là trong cái vấn đề mà những cái hướng dẫn để mà mở lại nước Mỹ. And I was able to assure Governor Hogan and every governor on the call that we will make all of those laboratories available across the country. Ông nói rằng là ông đã bảo đảm với lại các thống đốc trong cái cuộc nói chuyện vừa qua là ông sẽ bảo đảm là tất cả những cái phòng lab sẽ sẵn sàng. Thousands of military doctors and nurses on the streets of New York and other cities around the country. This is rất nhiều những cái bác sĩ quân y đã có mặt ở thành phố New York. And we are delivering a whole of government approach for our states as they deal with the coronavirus outbreak. Governors are continuing to expand testing, and we assure them that we're going to continue to work in every way to support their efforts to do just that. I will say again, as we've said before, as Dr. Birx comes up to explain to you what we delivered to the governors today. Ông mời bác sĩ Birx tới để mà nói về những cái chuyện mà họ đã nói với lại các thống đốc ngày hôm nay. Every state in America to go to phase 1 if they meet the other criteria of 14 days of reduced cases and sufficient hospital capacity to prepare for any eventuality. Ông nói là tất cả những cái tiểu bang
once again, we have enough testing capacity đều for every có state in America to có go thể through phase bắt đầu one. đi vào cái vấn đề We'll mở assure the cái bước governors 1 today mở that we're cửa going to lại continue nếu to work around the đạt clock được to những cái expand tiêu our chuẩn testing như là capacity, trong vòng support 14 ngày supply, qua and to là support đã our efforts to encourage social là đã distancing có and cái limit sự giảm trong mitigation cái vấn đề efforts that the lây nhiễm, American cũng như là people nếu mà have been doing có đầy that đủ have khả brought us năng the progress that we của nhà see thương để all mà across chứa, the vân vân. country today. Và ông thì bảo đảm With là that, Mr. President, I'll là just sẽ let có đầy Dr. đủ cái Birx xét nghiệm cho tất cả describe các what tiểu we bang nào muốn distributed mở ra today. trở lại. Thank you, Mr. Vice President, Mr. President. We Cảm just ơn want to ông show Phó you a couple Tổng of thống và ông Tổng additional thống. slides, but also to remind all of Americans that we still have a significant number of cases both in the Boston area and across Massachusetts. Chúng ta and vẫn còn có Chicago. số lượng lây nhiễm rất lớn ở Really, thành phố our hearts Boston. go out to those cities as they continue to struggle with coronavirus and the consequences at the hospitalization, to all the healthcare providers that are on the front Chúng tôi line. sẽ rất thông cảm với các thành phố mà đang Just phải an đấu tranh với lại illustration những of the cái different vấn types đề of này. equipment that are out there, describing them both as low speed but quick turnaround time to high speed and taking 3 to 4 hours to actually run 100 or more tests. Bài muốn giới So the thiệu tới equipment những cái range loại from xét all nghiệm mà those hiện nay different, đang and that's why there's sẵn sàng có ở 5,000 trong of các cái them phòng lab. as noted by the 4 cái loại trước president mặt in của chúng this ta đây. list. We wanted every governor and every state and health laboratory director to have a clear understanding of the full capacity within the state. Bà muốn là tất cả mọi thống đốc đều hiểu được là cái số lượng phòng xét nghiệm sẵn sàng có sẵn ở trong cái tiểu bang của họ. Because the military and the VA have stepped up every step of the way to provide support both in testing and care. Quân đội và quân y đã bước vào để sẵn sàng giúp đỡ hoàn toàn. Quân đội cũng sẽ sẵn sàng cho mượn luôn cả những cái cơ sở của họ. So next slide, I'm just going to run through them very quickly. So every governor not only received the Excel spreadsheet with the complete các thống đốc đã nhận được các hồ sơ giấy tờ. To really be able to create a mosaic of laboratories of the high speed and low speed equipment together to meet the needs of their clients, depending if they're drive-through or hospital needs. So this is what Florida looks like. Next slide. Cái bản đồ này là bản đồ của các cái tiểu bang, mà trong đó là những cái đốm đó là những cái nơi mà nó có những cái xét nghiệm, các loại xét nghiệm nhanh hoặc là chậm. Virginia, New York, rất là nhiều ở New York rồi. It's important to know where this is because then hospitals and labs can support each other. Rất là cần thiết để biết được những cái lab này nằm ở khu vực nào để mà nhà thương với lab có thể làm việc với nhau. Pennsylvania, Massachusetts, Ohio, next slide, Oklahoma, next slide, Washington, next slide. I think that's Wyoming. So we wanted to show both in states that have large populations and in states that have lower populations. Tôi muốn cho thấy ở đây là những cái tiểu bang mà có đông người hoặc là những tiểu bang mà ít người. Thì cái phòng xét nghiệm nó sẵn sàng tùy theo số lượng dân số. And all the lab directors to really create a web of understanding of what the capacity is currently, what the capacity can be, and how the federal government can support them in developing their strategies linked to Các phòng lab là các chính quyền tiểu bang cần hiểu với nhau như vậy để có thể làm việc ủng hộ lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau. University of Southern California and the LA County Public Health put out a report today that suggests that the penetrance of the virus is as much as almost 40 times what it was believed to be, that as many as 442,000 people in LA County may have been infected, which suggests two things. It suggests that you have a lot more people out there who could be spreading the virus, but it also suggests that the case fatality rate is more in line with the 2017-2018 flu than what we've seen in some other areas of the world. But I'm wondering if you've seen that, what your thoughts were. So we're looking at all those studies very carefully, and I think you will remember over the last 3 weeks I've been talking about the level of asymptomatic spread and my concern about asymptomatic spread because with flu and other diseases, when people are sick. Và nói ở trong 3 tuần trước chúng ta rất là quan tâm về cái vấn đề những người mà gọi là đi ra ngoài đường mà có khả năng lây nhiễm mà không có biết. Sentinel surveillance approach, of sentinel monitoring approach, which we outlined in the guidelines, and it's why the guidelines took that very seriously. We knew that was unique for
respiratory diseases, but it was because we were very concerned about the level of asymptomatic. And if you remember, we talked about younger age groups may have more asymptomatic disease, and your asymptomatic disease may decrease with your older age groups. Bà nói là những người mà có cái khả năng mà lây nhiễm á, là ở cái tuổi trẻ thì là sẽ lây nhiều hơn, và là những cái người mà có cái tuổi lớn hơn, cho nên phải để ý. Are very interested, which we want to also support them in testing for frontline responders, first responders, and healthcare workers, because we think their exposure may have been the greatest. What we don't want to do, and I'm just going to do another 30 seconds on testing. These tests are not 100% sensitive or specific. And I'm going to go over this over and over again. So if you have 1% of your population infected, and you have a test that's only 99% specific, that means that when you find a positive, 50% of the time it will be a real positive, and 50% of the time it won't be. And that's why we're really asking people to start testing in among the first responders and the healthcare workers that may have had the greatest exposure, because that's where the test will be most reliable. And then when we have the luxury, we can go out to broader and broader communities. But this has been the fundamental question to begin with, and has been persistent. And we will emphasize to the American people again, this is a highly contagious virus. And we don't know by looking at someone whether they have pre-existing conditions or not. And so all of us, as far as protecting others, must continue to do all of the recommendations to Bà nói là cái bệnh này là không có biết được ai là ai, bệnh ai không bệnh, cho nên là rõ ràng là chúng ta cần phải tiếp tục nghe theo cái hướng dẫn, bảo vệ cho mình, bảo vệ cho mọi người xung quanh. The downward trajectory for 14 days. So shouldn't they not be reopening stores today? We have asked every governor to follow the guidelines, just as we've asked every American to follow. Chúng tôi yêu cầu các thống đốc cũng như là yêu cầu tất cả các người dân theo cái hướng dẫn. Nhưng mà các thống đốc là có cái toàn quyền của họ, là có bắt đầu mở. Florida's Department of Health website is extraordinary, and this is what every Department of Health should cái website của tiểu bang Florida rất là tốt. You can see that most of the cases are in southern Florida, in the Miami, Fort Lauderdale, nhiều cái case lây nhiễm nằm ở phía nam của Florida, như là Miami, vân vân. Per day, and less than 800 in 4 weeks. And so these are the kinds, when you inform the public and give them the information that they need, then they can make decisions along with the local government and governors. So I'm not going to say specifically with South Carolina, because I don't know their specific website right now, and I don't talk about data unless I've seen it myself. But I know from Jacksonville that they had less than 20 cases a day. And so this is how. Nói ở Jacksonville, California, Florida là dưới 20 trường hợp mỗi ngày. Zip code and it's by county. They can see cases, they can see cumulative cases, they can see new cases, they can see hospitalizations, they can see mortality, they can see age groups of mortality, and they can see where every testing piece is. This is how we have to inform the American public, and this is where the American public will develop confidence in each of their counties. Chúng ta phải cần có báo cho người chuẩn bị để người chuẩn bị có thể mà yên tâm. But what about phase 2 or phase 3? Are there enough machines, are there enough cartridges, are there enough reagents right now for the sort of reopening that the administration is envisioning taking place over the next month or two? So you can see the current machine. Mình đang hỏi tới là cái bước thứ 2, bước thứ 3 của việc mở cửa thì như thế nào? To have everything ready for phase 2 and preparing it now for what we will need in the future. And I think that's what you saw with the ventilators, that's what you're seeing with PPE. Mọi người đã có thể thấy là cái sự chuẩn bị đã được tới cái giai đoạn 2, giai đoạn 3 rồi. Thí dụ như là thấy bao nhiêu cái máy thở, bao nhiêu cái xét nghiệm rồi. I would just agree with Dr. Burks completely. We are ready right now. Tôi đồng ý với là bác sĩ Burks 100%. Ramping up all our capabilities across the board, not just to achieve what's necessary for phase 2, but 2x, 3x, 4x, so that we will be absolutely over-prepared
when the nation is ready to go into those phases. Chúng ta chuẩn bị không phải chỉ cho cái giai đoạn 2 mà là giai đoạn 3, giai đoạn 4 luôn khi mà các nước sẵn sàng mở cửa. There are some people don't want to do that much testing, but we're going maximum. We're going to the outer limits, and I think that's the way probably it should be. Jeff, go ahead. Mr. President, to return to a topic that you opened the press conference with on oil, U.S. crude futures today went below zero, went into negative territory. Went negative. Yeah. Like interest rates, they go negative. Does that make you want to see Saudi Arabia and Russia and OPEC Plus do more Well, to it's for reduce short term. supply? Much of it has to do with short. Ông này đang hỏi về vấn đề cái giá dầu đã bị xuống tới mức I think it's at $25 or $28 a barrel. So cái stock cái phần trăm gì đó nó xuống dưới 0,5% rồi. And there are a Thì lot of ông tính như thế people nào? that are not too happy because they got caught. So if you take a look at it, you'll see it's more of a financial thing than an oil situation. But because you take, I believe, in a month or so, in other words, go a little bit out, it's at $25 and $28 a barrel. So it's largely a financial squeeze, and they did get squeezed. See, however, Saudi Arabia and other countries make more Well, cuts. we've already done that. Where Saudi Ông có nghĩ Arabia's rằng là cutting back, Saudi Russia's Arabia cutting back, và một số Mexico's cutting back, nước khác and nữa the có lại OPEC có plus, they call it OPEC plus additional states are cutting bị back. giảm cái And you know the problem is nobody's driving cái sự a sản xuất car rồi. anywhere in the world. Essentially, 184 nations, factories are closed and businesses are closed, and so all of a sudden we had really a lot of energy to start off with, oil in particular, had a lot, and then all of a sudden they lost 40-50% of their market, so it just stopped. So it's going to be picking up, and the energy business will be strong. But they cut back. It could be 20 million barrels, but it's, let's say, 15. And that was between Russia and Saudi Arabia. But this had to do with the squeeze. Đang nói tới cái vấn đề là các nhà máy, các công xưởng đã đóng cửa cho nên là cái nhu cầu về dầu hỏa xuống cho nên là họ sẽ cắt đi 20 triệu thùng. People are going to slow it down or they're going to stop. That's going to be automatic, and that's happening. Yeah. Mr. President, on criminal justice reform and these SBA loans, I got an email earlier this morning. Người đang hỏi về SBA loan, tức là cái số tiền cho mượn cho những thương mại nhỏ. Which under SBA guidelines makes him ineligible for one of these PPP loans. So he has now had to let go 50 employees, many of whom are criminals trying to get back into society. I don't believe there's anything in the CARES Act that would restrict. If you give me the name of the company and his name, I'll have that checked out, John. I'll do that. It's a friend of yours? No, not a friend of mine. No, it's just somebody who contacted me. Ông John này là một người phóng viên rất là phụ thuộc với Tổng Thống. Ông đặt ra ông đưa ra một trường hợp có cái công ty đã phải không có được mượn nợ và mất 50 người. Phải là 50 người. Ông này, ông Tổng thống nói mày, ông cho tôi biết là tên của ai là tôi sẽ check cho. Có phải là bạn của ông hay không? Ông nói không phải. Which companies are you talking about? Under what? Companies that open, manufacturing, any kind of company that opens, So employees go we back have. they get sick, will the I'll company give you be an liable? answer to that. I'll give you a legal answer to that when we look it up. But we are trying to take liability away from these companies. We just don't want that because we want the companies to open and to open strong. But I'll get you a legal opinion on that. I'll get you. Well, that's what I'm saying. I'll get you a legal opinion on You that. guys haven't discussed that yet? Nobody's discussed it, no, but we will now. Have any business executives have voiced concern to you about being liable Not one. potentially? Not one. They didn't say Not that at on the this call point. last week? But we're going to look because they have talked about general liability. So I'll get you a specific answer from the lawyers. Okay? Go ahead, please. Thanks, Mr. President. I wanted to follow on oil. Bạn này tiếp tục hỏi về vấn đề giá dầu. You were talking about the PPP deal and then mentioned the SPR. In the first stimulus package, even though you had announced Well, that but you know the price of oil right now, don't you? I do. Do you know the price I of do. oil? I actually do. It's negative I actually do. $37. Of course, Yeah. nobody's ever heard of negative oil before, but it's for short term. In your opening remarks, you were talking about the PPP deal, and then you mentioned the 75 million barrels of oil that you previously. Ông này đang hỏi về cái giá dầu cũng liên quan tới lại với vấn đề mà những cái gói cứu trợ từ ban đầu. They pay you, see? You know? If you can go get it Because right in the now, next if you can 24 get it, hours, that's true. If you can get it. So my first question is, are you asking for Well, that funding at a as part of minimum, the PPP we'll let deal? people store. So we'll store it. We'll use it as storage, and charge for it. But people need storage desperately, and we have massive storage under the petroleum. So you're not going to make
make it a requirement of the PPP interim funding deal. It's that's not a coming question of together. requirement. If we could buy it for nothing, we're going to take everything we can get. The only thing I like better than that is where they pay you to take the oil. But that's a short-term squeeze. You understand that. So I don't think you're going to see that. But no, we'd like to have Congress, this is a great time to buy oil. And we'd like to have Congress approve it so that we could, instead of just storing it for usually the big companies, because I think we have 75 million gallons right now capacity. That's a lot. We've been building it up over a period of time, but that's a lot, 75 million barrels. So we're going to either ask for permission to buy it or we'll store it. One way or the other, it will be full. Okay, please. Mr. President, Go ahead. You finish Ông up. nói đang Right. thời gian này là thời gian tốt nhất để mua dầu vào. some senators, including Có thể sẽ nói chuyện với Quốc hội để mua hoặc là có thể không cần phải nói chuyện với Quốc hội để mua. Is that you can do that under Section 232? Is that something that you would Well, consider? we'll look at it. I heard just as I'm walking into the room, we certainly have plenty of oil. So I'll take a look at that, okay? Yes, please. Question. First on testing, the second on the SBA loan program. When will you in fact invoke the DPA to force that company you mentioned to ramp up production of Well, medical swabs? we really don't need it. We use it, we go up, and I've used it a lot. But we use it, and then sometimes all they have to do is see it coming. Do you want to talk about that, Admiral, please? I think this is, I don't think any of us knew very much about the DPA, but there's sort of a force side of the DPA where you force a company to do something, but there's a second side of it which is really a hand up. The company we're talking about has done everything to support this effort and have ramped up production. I'm on the phone with them multiple times a day. This is the hand up. This is the government coming in and saying, how can we help you expand your lines? There's no asynchrony here at all. So this is the hand up side of the DPA, which is exactly what these small American heroic companies need. They don't need to be forced. They're all in. Họ đang cái câu hỏi đang đặt ra về cái vấn đề là DPA, tức là Defense Production Action, tức là cái luật mà thời chiến có thể buộc các công ty để mà phải sản xuất theo cái ý của nhà nước hay không. Thì hai vị đang trả lời là cái vấn đề này là chưa tới mức đó. Họ có quyền sử dụng cái đó, nhưng mà cho tới nay là giống như là tới để mà giúp đỡ các công ty để mà sản xuất theo cái ý nhà nước. Is enormous, but on March 21st, the administration promised 27 million tests by the end of March. So far, roughly 4 million people have been tested. So where are the other 23 million or so tests? Did they not materialize? Are they in the pipeline? Help us understand that discrepancy. Ông này hỏi là bữa trước là có hứa là 24 triệu cái thử nghiệm, mà bây giờ từ đây mới thử 4 triệu thì còn 20 triệu đó là chưa có hay là như thế nào? The actual tests that are in the marketplace. So if you want to use those metrics, there's been over 40 million, quote, in the marketplace. But we have an end-to-end issue that we needed to deal with, and that's what we've been dealing with. The swabs, the transport media. If we don't have people utilizing the machines the way Dr. Birx is talking about, we have some of our main platforms that are only 10% being utilized. You could have a lot of tests in the market, and those are correct numbers. But if the machines aren't utilizing them and they're not organized at that level, then they're not being utilized to its fullest. So And that you meant if the machines were utilized, that would be the you would have a lot of those millions of tests already being done. Ông nói thật sự là trên thị trường là vẫn có là cái số lượng mấy chục triệu đó, chẳng qua là không có xài tới thôi. If the machines were utilized more fully. Guerrero. For his? Admiral Guerrero. You say that there, and the Vice President has said this, Mr. Smith said it, that there will be enough tests in place for phase one. There are. The question is, what's the standard of testing that you now have the capability for? Is it test people who are only very ill? Is it test people who have the sniffles? Is it test people who come in just because they want to get a test? I mean, what is the standard here for the testing? It is the guidelines, but I tried to be a little specific about this on Friday, and we all tried. Họ đang hỏi là One is you need to test everyone who's symptomatic, right? là sẽ xét nghiệm cho ai, cho những người có biểu hiện hay là cho bất cứ ai. We're talking any symptoms that would be consistent with COVID, right? So, and there's a wide range of symptoms. You want to test them and you want to over-test. Bây giờ đang là muốn xét nghiệm những người mà có biểu hiện, mà cái biểu hiện nó rất nhiều kiểu khác nhau. Because this is a good metric that you want to get about one positive for every 10 tests.
then you know you oversample. Second, and this is a really important part of the strategy, is because so many people are asymptomatic. Tại vì có rất là There's no nhiều way that you can test enough people có rất nhiều là người là có lây nhiễm nhưng không có biết, cho nên là không thể nào cái chuyện mà có thể là xét nghiệm tất cả mọi người mà đang lây mầm bệnh hay có mang mầm bệnh đâu. And they go, wow, I wish I would have thought of that. Is to really focus on the vulnerable population. Cho nên là tập trung vào những cái khu vực mà những người mà có nhiều khả năng bị nhiễm bệnh. And we are going to be focused. And this is what my office does during normal times. Những người bị khả năng bị bệnh. The underserved populations, particularly in inner cities and urban areas, they have a higher rate because overcrowding. Ví dụ như những cái nơi mà những người nghèo ở các thành phố, họ có cái nhiều khả năng hơn, ví dụ như là họ sống chen chúc hơn, vân vân. And finally, some of our indigenous populations in the Indian Health Service. So this is a very, very important layer that most of the models and people don't talk about, because that's where we're going to pick up the asymptomatic carriage. And when you do that, that's when you focus on track and trace. If we have enough tests right now for everyone to go into phase 1, why is the governor of Maryland having to get 500,000 tests from South Korea? Nếu mà nói rằng là có tất cả mọi cái xét nghiệm để mà có thể đi vào cái giai đoạn 1 thì tại sao mà một cái thống đốc bang kia phải chạy ra mua bên Korea 1 triệu bộ như vậy mà họ phải đi mua? That could be done. That could be done tomorrow. That they needed to start to up their testing capacity and make it adequate. So I think we're seeing all across the country that in the states that have been hardest hit, their capacity, not only their capacity, their testing far exceeds South Korea, and they've been able to do that on a relatively straightforward basis. I don't know what the governor of Maryland, we talked to him today, he didn't bring that up today. We were on the governor's call today. Chúng tôi nói chuyện với thống đốc bang Maryland, ông ấy không có nói chuyện này với chúng tôi. Hôm nay, today about that he had acquired some tests from overseas. Maybe we could put the slide back up that showed the number of facilities just in the state of Maryland. And part of our process, and I don't know when the governor placed the order. Có một cái bạn là Đại Vũ Hữu nói là ông Tổng thống Trump hãy nhờ Việt Nam đi cách chống Covid đi, thì chắc là bạn ấy nói giỡn thôi. Mỗi cái nước đều khác nhau hết. Việt Nam qua đây có thể cái mô hình đó nó work với Việt Nam nhưng mà nó không thể nào hoạt động ở đây được. Nhưng ngược lại ở đây có những cái vấn đề ví dụ như là những cái luật lệ ở đây thì mang về Việt Nam không xài được, đơn giản vậy thôi. Cho nên là cái việc mà bảo là Việt Nam phải mang qua đây để mà dạy Mỹ làm cái chuyện đó không đúng đâu. That will open up all of those facilities. But John, back to your point, there was one other element of that. That's the phase 1 testing, and I can't really describe it as well as the doctors here. But it's the contact tracing piece. We really believe that states that meet the criteria of 14 days of cases going down and proper hospital capacity, if they test people that have symptoms. And if they deploy resources to vulnerable populations, nursing homes and other designated vulnerable populations where we believe the threat of serious outcomes from the coronavirus is real, then we also today inform the governors that we will be deploying CDC teams to every state and every territory in the country to assist them in contact tracing. Governor Jared Polis raised a very good point about the legislation the president is currently negotiating on Capitol Hill. He recommended that we make sure that the new bill that has some $25 billion in testing resources also cover contact tracing expenses by states. We assured him our administration strongly supports that. We communicated that to the Secretary of the Treasury and the rest of our negotiation team, and we'll be pursuing that. But we were able to tell every one of the governors that we will be deploying teams, we think of 10 or 12 for a start, from CDC to reside in all of our states and territories to supervise and work with contractors and others to do the kind of contact tracing. So it's test people that don't feel well and may have the coronavirus, keep a careful eye and monitor your vulnerable populations, and when you come across a case,
have a team on the ground that can do the immediate contact tracing and testing. Ông nói tới là bây giờ là còn tới cái chuyện là sẽ có những cái đội mà gọi là ngoài cái chuyện mà phát hiện ra một người nào đó có xét nghiệm dương tính và có cái như vậy đó thì là sẽ tìm hiểu tới những cái mà những người mà họ đã có tiếp xúc với nữa. Cái chuyện này thì trước đây không có. Bây giờ họ nghĩ tới cái vấn đề mà tìm tới những cái tiếp xúc của những người đã bị bệnh. On the SBA loans, do you think it's right that major corporations, major institutions like the Ruth's Chris restaurant chain like Harvard University apparently got a lot of money under the CARES Act, money that was supposed to be earmarked for small business owners? Do you think that's fair? Well, I know one thing, I didn't get any. That's for sure. I didn't get any. We'll look at individual things, and some people will have to return it if we think it's inappropriate. But should the criteria be changed that money goes to people who need it? Well, it's being done by great professionals. It's being done by banks, and as you know, community banks. Phóng viên đặt tới cái câu hỏi liên quan tới cái vấn đề mà cái sự mà cái vấn đề mượn nợ để mà chu cấp như thế này nó có những cái trường hợp không được công bằng. Ông tổng thống này có trả lời cái vấn đề đó. Yes, a different question about South Korea. There are reports that you are personally negotiating with President Moon the terms of reduction of U.S. forces on the Korean Peninsula, and that there are 4 scenarios involved. Can you confirm that? And if so, what is your báo chí nói rằng là ông đã thương lượng với ông tổng thống Nam Hàn rằng là để mà lấy giảm bớt quân số của Mỹ ở Nam Hàn. Cái chuyện đó có hay không? Ông xác minh đi. Ông nói là tôi là bạn của ông đó là bạn của tôi. Cảm ơn, tôi chúc mừng ông đó. Because we, as you know, we have 32,000 soldiers there. That varies from 28 to 32,000 in South Korea. 32.000 quân Mỹ ở Korea. They paid very little, if anything. So we're defending a wonderful nation, a nation that we have great relationships, but chúng ta đang bảo vệ cho một nước rất là tuyệt vời và chúng ta đang làm việc với. So it's not a question of reduction, it's a question of will they contribute toward the defense of their own nation? We're defending nations that are very wealthy. South Korea is a very wealthy nation. They make our television sets, they make ships, they make everything. Ông nói là cái vấn đề là cái chỗ là we've been defending them for many decades, as you know. Chúng ta bảo vệ cho họ trong bao nhiêu năm nay, bao nhiêu thập kỷ này rồi. Last year I went to them and năm ngoái tôi có tới nói chuyện với họ. $1 billion a year. And I went to them again. I said, look, I'll be back because that's just a fraction. And again, năm ngoái tôi tới nói chuyện với họ thì họ phải bây giờ họ phải trả 1 triệu một năm, 1 tỷ một năm rồi. Tôi nói là tôi sẽ quay trở lại nữa. Nói là các cái đời tổng thống trước là thương lượng rất là tệ hại. Chúng ta phải trả tiền để mà gọi là quân của chúng ta để bảo vệ nước khác mà. Một cái nước mà 8.500 mai cách xa chúng ta mà. And so now they've offered us a certain amount of money, and I've rejected it. I just said it's just, look, we're doing a tremendous service. Bây giờ họ còn muốn trả tiền thêm, trả tiền. Tôi chối. But we have to be treated equitably and fairly, and so that's where it is right now. And what's going to happen? Phải được đối xử một cách công bằng và. But I congratulate the president, who's a friend of mine. I congratulate President Moon on having a terrific victory. Please, yeah. Tôi đã chúc mừng ông tổng thống đó đã có cái sự thành công. Tuyệt vời. The New York governor, along with the National Governors Association, in the past have called for aid to be unrestricted, as a lot of state and local governments see their revenues drop. Are you open to the idea of unrestricted aid, or do you want it to be pandemic specific? Well, we're going to be talking about that in phase 4, as you know, which will start very shortly. But that has to do with infrastructure. Câu chuyện đó chúng ta sẽ nói vào cái lúc mà gọi là cái giai đoạn 4 của cái việc mở cửa. The Middle East, $8 trillion. 8.000 tỷ dollars in the Middle East. But if you have a pothole in a highway someplace, they don't want you to spend the money to fix it. How stupid have we been? Mình đã bỏ tiền ra 8.000 tỷ cho cái vùng Trung Cận Đông. Còn trong khi ở đây chúng ta có một cái ổ gà không mà là bỏ tiền ra để mà sửa đi thì là còn suy nghĩ.
reimburse us for the cost. Chúng ta giúp bạn bè xung quanh thì bạn bè xung quanh cũng phải gọi là trả lại tiền cho chúng ta chứ. We're defending a nation for free. Now I'm getting $1 billion a year. Chúng ta đã bảo vệ các nước một cách miễn phí. Bây giờ tôi phải gọi là thương lượng lại với họ và lấy hàng tỷ hàng năm. Chúng ta phải thông minh hơn ở trong đất nước này. Với nhiều cái gọi là đồng minh chúng ta còn lợi dụng chúng ta còn nhiều hơn là kẻ thù của chúng ta nữa. Chúng ta không có contract, không có. $500 billion a year for many years, but anywhere from 200 to 550 billion dollars a year out of our hides. Now we made this great trade deal. Unfortunately, that was a number. Chúng ta không có cái thỏa thuận gì với được gì với Trung Quốc. Chúng ta mất hàng 200 tới 500 tỷ một năm. Bây giờ chúng ta bắt đầu có cái thỏa thuận rất là tốt. Và bây giờ họ trả lại 25%. So a lot of good things are happening, but then what happened with China was the plague hit us, right? The plague. That was after. This was long after we signed the deal. The plague hit us, so I'm not happy about that. Okay, John, please. A question for Dr. Birx, if I could. Tôi muốn hỏi bà bác sĩ Birx. Question on the virus itself. As it passes from patient to patient and mutates, over time, have you picked up any indication that it has become less virulent? Have you picked up any indication it has become more virulent? You know, that is an excellent question because we watch that all the time, particularly with RNA viruses, to really track its adaptation. Ông John vừa mới hỏi về cái vấn đề mà lây nhiễm giữa người với người, có bao giờ thấy cái cảnh and more able to spread, or is it becoming less adapted to humans and less able to spread? We don't have any indication that it's less able to spread, and we'll have good analyses that will come from. Obviously, the Roosevelt had its incident with a virus outside of the United States, and we'll be able to look at those parameters. And the DoD and the military has done a great job in really ensuring the health of the sailors, but also ensuring that these questions can really be asked and answered. We have extraordinary evolutionary molecular biologists in this country, all around the United States, and they're looking at this very question. And a lot of the work that we've been doing, and you'll see a lot of work happening with testing in New Mexico and testing in other states. They have extraordinary molecular biologists that are evolutionary biologists, and they'll be able to look at that both in New Mexico that may have lower transmission rates and compare that to New York that has maybe 10x the transmission. But it's an excellent question, and it's something that will be able to be answered by what we see in the United States. John, what a good question that was. Where did that come from? Once in a while, I pull one out of my hat. No, that's very impressive. You know, when Senator Schumer wrote a letter a couple of months ago, and he said, you should use admirals and generals. I said, well, that's where first of all, we have our vice president has been incredible, but we have the admirals, we have the generals. And I was just talking to the admiral inside just before we came out. I said, did you go to Annapolis? He said, no, sir. I said, oh, that's too bad. That's too bad. Where did you go? He said, I went to Harvard. Oh, that's okay too, I guess, right? So you went to Harvard, and he was a great student at Harvard, and he's doing a fantastic job. And this young gentleman was very, very successful, but he wanted to help the country. He wanted to come into the country, and we appreciate it very much. It was a big success, big success. Let's do here and there next, okay? We're all set. Good. Nói thêm 2 câu hỏi nữa là chúng ta sẽ thôi. You're meeting tomorrow with Governor Cuomo that you mentioned. Is there a reason he's coming all the way down here? I don't know. He wanted to, and we, believe it or not, we get along. Okay? He was very generous yesterday in particular. He said we did a, quote, phenomenal deal. I don't know if anybody wrote that, but he said that, and I appreciated it because it's not about me. It's about these people and thousands behind Mike and the Admiral and all of the other people that are working with us. I mean, and you see, look, I don't understand when I see polling and approval ratings for the job. I mean, this group should get a 95. It really should. And we're really helping the governors a lot. And the governors call me. The ones I know or the Republicans. Ông thống đốc đã gọi cho tôi. Ông đang nói thống đốc New York. Again, not me. The job Ông this group is doing.
And you sit here, and I'm watching from the corner, and I'm just saying, boy, it's incredible stuff. When you watch the general get up, General Semonite, and talk about boom, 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 you don't see that. You don't see that. When you hear the Admiral speak about the testing, how good it is, and yet people don't like to say it. But remember, Khi quý vị thấy ông tướng nói chuyện là giải quyết vấn đề thì tôi thấy ai nhắc tới. What's going on? What about ventilators? We're helping other countries now. Quý vị không hỏi tới vấn đề máy thở nữa. Máy thở bây giờ cả đống rồi. Máy thở bây giờ chúng ta giúp cho nước khác rồi. That our people have done, and also private companies have done. You talk about the act. Rất nhiều những người đã làm việc, kể cả những cái công ty gọi là công ty tư nhân luôn. So, we don't want to embarrass any of the companies, but we have used it on a number of occasions, and it worked. But it works just as well before you have to use it because they don't want to be embarrassed, and I don't want to embarrass them because they've done a great job. Please go ahead. Xin mời. No, I think right behind you. I promised. I cannot tell a lie, so we'll get you next, okay? We'll get you next. No, you. Me, okay. Mọi người đằng sau. Mr. President, my question, I have two questions. The first one is on testing. You talked about the idea that first it was ventilators, now it's testing. You seem to maybe possibly be implying that talking about testing is a personal attack on you. Can you explain why you think talking about testing is a personal attack, given that the access to testing has been an issue for a long time? There's bipartisan outcry still today that there's not enough testing. Why do you think it's a personal attack on you? Ông có thể nói cho biết là khi mà tại sao mà chúng tôi hỏi về vấn đề xét nghiệm là ông nội nghĩ là nó tấn công cá nhân của ông hay không? It's incorrect. You have the experts. Look at these maps. I mean, you have the maps with so many different locations. In the case of, as an example, Governor Hogan, he didn't really know. It was very obvious to any of those. Quý vị thấy là đó, với cái bản đồ cho thấy là phòng xét nghiệm cả đống luôn đó. Mà ông thống đốc đó ông cũng không biết là có đó nữa. Ông ấy không biết. He's less controversial than I am, but he didn't know about it. And if he did know about it, he would have been happy. Nếu mà ông ấy biết rằng là có đầy đủ cái lab ở trong cái tiểu bang của ông đã cảm thấy hài lòng rồi. Now, a lot of people love the Abbott test. So do I. Rất là nhiều người muốn thích cái test từ trong lab. They put it in 5 minutes you have. The problem is that doesn't do massive numbers like the big machine. But the big machine. Nhưng mà cái vấn đề chỗ đó là nó không có làm được nhiều như là cái máy bự. But we have tremendous testing. Chúng ta rất là có nhiều xét nghiệm. Chúng ta bây giờ xét nghiệm nhiều hơn bất cứ nước nào khác trên thế giới này. Nếu mà quý vị cộng tất cả các nước trên thế giới lại, chúng ta là còn xét nghiệm nhiều hơn. November 3rd of this year, it's called the presidential election. No matter what I do, no matter where we go, no matter how well we do, no matter what, if I came up with a tablet, you take it and this plague is gone. They'll say Trump did a terrible job, terrible, because that's their soundbite. That's the political soundbite. Bây giờ sắp sửa tới tháng 11, 3 tháng 11 là ngày bầu cử tổng thống rồi. Tất cả cái điều gì tôi làm thì người ta cũng chê hết đó. Kể cả mà tôi ra được một cái viên thuốc mà bây giờ uống vô một cái là biến hết đi, người ta cũng vẫn chê như thường. Quý vị không cần quá nhiều xét nghiệm. Because it's almost impossible to get to the maximum number, and yet we've been able to do it already. But with that, and you'll be seeing this over the next couple of weeks or sooner, we have a test. If it comes out, it'll revolutionize the whole world of testing. It'll be. Trong vài tuần nữa là quý vị sẽ thấy cái loại xét nghiệm mà ra nữa, nó sẽ là coi như làm cuộc cách mạng xét nghiệm của thế giới luôn. It's something that's not fair to thousands of people that have done such a good job. Thực ra là quý vị là không công bằng với những người xung quanh ở đây. Someone who said that his family got sick. They went to a funeral in mid-March.
And they said mainly because the president wasn't taking it seriously. He said, if the president had had a mask on, if he was saying we should stay home, then I would have stayed home. Well, I Instead, know, I have I family listen- members. I'm just, Yeah. he said his family members were sick, and because they were listening to you. And do you feel like, or are you concerned that downplaying the virus maybe got Yeah. some people sick? And a lot of people. Tôi đi tới một cái người bạn gọi là có người chết, họ đổ thừa ông hết. Họ nói ông hết. Best of my knowledge, I won. Ông không đeo mặt nạ, ông không đeo khẩu trang, ông nói cho nó bớt đi thì vân vân. But just so you understand, you're talking about March, right? And yet, excuse me, I know, I understand. Cô nói là về tháng 3 đúng không? Xin lỗi. A certain date, you know the date better than Ông I do. có biết là bà biết ngày nào không? Ngày nào có tháng 3 không? Of China, where China can't come in. And before March, we Từ put tháng a ban Giêng là tôi đã where không Europe cho can't come in. China come vô rồi. So how could you say I wasn't taking it seriously? You Từ know, tháng Giêng là tôi I đã put không on a cho ban on China người vào before từ anybody Trung in Quốc this rồi mà country còn nói là died. tôi không có nghiêm túc, không put có on a nghiêm ban. trọng là như thế nào? And so you tell me, Nancy Pelosi. Bà nói cho tôi having- cái bà Nancy she wanted Pelosi to have a street party in Chinatown in San Francisco. và trong lúc đó là bà Nancy end of Pelosi là đi tới February, Chinatown that's a để month mà later. gọi là ăn tiệc, làm tiệc tùng. And then they tell me it's only a political talking point, but you feed into it because you're too good. Rồi a họ nói tôi là reporter to let người that làm happen. vấn đề No, chính you trị are a mà. good reporter. You're too good a reporter to let that happen. You Remember this, at the end of January, I put là on a một ban. phóng viên bạn không thể bỏ qua cái People chuyện that đó were được. in that room will tell you that I think there were 21 people. I was the only one in the whole room that wanted to do it. Fortunately, I was the one that counted for that purpose. We put on a ban. Tôi là một người duy nhất ở trong cái phòng bữa hôm đó vào tháng Giêng đó là không quyết định là không cho bay từ China vào nữa. They should have known. All they had to do is read it. They didn't have to even be there. But they tried to cover up for China. World Health covered up for China. Họ cố tình gọi là But thu, no, họ no, cố tình wait, là you che can't giấu say cho that. Trung Quốc. I put on a ban. In other words, I stopped China from coming to the United States. I stopped Europe from coming into Tôi the United đã States cấm long cho before Trung the Quốc, tôi đã March cấm date that you're talking châu about. Âu. So people should say I acted very early. That was a very hard thing to do. Rất nhiều người cho rằng tôi đã làm That quá was a sớm. very hard thing. I didn't want to do that, but Tôi I không did muốn it làm chuyện như because vậy. I thought, and Dr. Fauci said that by doing it, President Trump saved tens of thousands of lives. Chính ông So I did bác sĩ take it very Fauci đã nói seriously. rằng là chính nhờ ông Trump làm như vậy mà đã cứu được I don't know about rallies. I nhiều really triệu don't người. know about rallies. I know one thing. I haven't left the White House in months, except for Còn a ông brief nghĩ sao về moment cái to vấn đề mà biểu tình? Tôi give đã a không có đi ra wonderful khỏi ship Nhà of Trắng comfort. trong bao nhiêu lâu nay. In March. I don't know. Did I hold a rally? I'm sorry, I hold a rally. Did I Cái- hold a rally? Tôi đâu có In tổ chức January, mấy cái buổi biểu tình đó đâu. Yet virtually no cases and no deaths, and yet I put it on. So how could I not? Why was Nancy Pelosi? Tại sao bà Nancy Pelosi? Nancy Pelosi is holding a street fair. She wants Tại a sao bà đó street bà fair còn tổ chức một cái buổi in San gọi là hội hè Francisco đường and phố nữa, Chinatown to prove, ngay you tại know what the Chinatown, purpose of it was, to prove that there's no problem. để chứng minh rằng là không có Many gì other cả, không có politicians gì did cả. the same thing and wanted to prove. While I was, no, of course not. No. I've been. People are amazed at how early I acted. And I Mọi did người đã it ngạc early. nhiên là tôi làm With quá that sớm. being said, it's very hard to say let's close down the greatest. Rất là khó economy để mà in lúc đó history. nói rằng là phải đóng I cửa had it cái closed đất nước down. đi. Tôi đã đóng I lại. and everybody else that works with me and Tôi và những người làm việc với tôi. close to 350 million people built the greatest economy in the history of the world. Best employment numbers, best stock market numbers, best numbers Đang in có một cái nền virtually kinh tế every hết sức là tốt category, cho even từ good trước đến nay. manufacturing numbers. The previous Tất cả mọi cái đều administration cao said cả, stock kể manufacturing cả was anh. dead for our country. Even great manufacturing numbers. And you know what? I did that, and somebody walked into my office and said, "Sir, you're going to have to close down the economy. You're going to have to close the country." But you know what I say to you? We're going to rebuild it, and we're going to rebuild it. Khi mà tôi làm vậy, It's có gonna người be đi vào nói faster. là nếu mà đóng như vậy là sẽ đóng là cái nền kinh tế I'll luôn. go to Tôi the đã nói second với họ là time, chúng ta sẽ làm trở lại, chúng ta sẽ xây dựng trở lại. Please. Go ahead. We have, in going back to the topic of friendship and bipartisanship, Americans, with the exception of Pelosi, Schumer, and even Romney, Americans have seen an Cô này thì thường thường là hay favor đứng về phía tổng thống. cooperation. On the political landscape, on a personal note, what has been the most significant signal that your relationship with Democrats below the leadership level have changed for the good of America? I think it's a great question because there is bipartisanship. Look, we're getting the. Ông có làm việc gọi là hai phía, cả hai đảng hay không? It's Khá already vậy. 350 billion was approved, essentially Có chứ. unanimously. And we 350 tỷ tiền 350 số tiền 350 tỷ là có cái sự mà đồng ý của hai đảng đó.
more than 250 billion. And this is going to small businesses and it's going to workers. Số tiền này đi tới cho những thương mại nhỏ và những người làm việc. It's a great thing that's happening. So I think the fact that we're able to do all of this in a bipartisan way is great. Now the tax cuts. Tôi nghĩ rằng mấy cái điều này đã làm được bởi nhờ cái hai đảng đồng ý. So you can't say that's bipartisan. But this whole thing, getting our country back, and you know, Nancy Pelosi's been she's very nasty. Bà Nancy Pelosi là rất là tệ hại hiện nay. Bà ấy làm vi phạm rất tốt nhiều thời gian. He just did what he was supposed to do, and he didn't do very well with it. But you know, that was not appropriate. That was a bad thing for our country. But it was fine. I mean, I understand. Cái điều mà bà làm mà không có thích hợp gì, không có tốt gì cho đất nước cả. Chuyện đó cũng sao? Tôi hiểu được cái trò chơi này. Họ nên nhìn vào Trung Quốc, soi vào Trung Quốc. Because it was during that period of time, as you know, that it was fomenting. But I think we've had a great spirit of bipartisanship in a certain way. Tôi nghĩ là chúng ta cũng có những cái tinh thần lưỡng đảng rất là tốt trong một cách nào đó. Đất nước đã một phần nào đó đã đi lại với nhau. Đất nước chúng ta đã đoàn kết hơn. A lot of anger. I really believe it foments tremendous anger. For instance, I'll be asked a tremendously hostile question from somebody, and then I'll answer it in a hostile way, which is appropriate. Otherwise, tôi đã từng bị hỏi những câu hỏi rất là giận dữ và tôi trả lời một cách giận dữ lại. I can't do that. You know, I just can't do that. But a lot of these questions that are asked from certain networks are so hostile. Một số câu hỏi từ những cái đài đó nó quá là giận dữ. Bây giờ chúng ta đang nằm ở trong cuộc chiến cơ mà. Chúng ta đang trong một cuộc chiến lớn. Last person, I did it early, but I was the last person that wanted to close down one of the great economic. Tôi là người cuối cùng muốn phải đóng cái đất nước này. Một trong những cái nền kinh tế tốt đẹp thịnh vượng nhất thế giới, nhất trong lịch sử. Nhưng mà tôi phải đóng lại, tại vì nếu không thì cả hàng triệu người chết rồi. Một người cũng là nhiều, nhưng mà bây giờ chỉ có mới 4-5-60 ngàn người thôi. 50-60 ngàn người. We could end up at 50 to 60. Okay, it's horrible. If we didn't do what we did, we would have had 5-60 ngàn. Nếu mà chúng tôi không làm những cái điều gì mà chúng ta đã làm đó, có thể là chúng ta đã chết 1-2 triệu người rồi. Có những cái nước là cứ nói cứ tới đi, cứ làm tới đi, thì là họ đã có rất là nhiều người chết. Cái đất nước đó là có những xác mà đem vô trong mấy cái nhà xác lạnh cả đống. Đứng đầy hành lang. Chắc ông đang nói tới nước Ý, nhưng mà ông nói rõ. I was somebody that would have loved to have done that, but it wouldn't have been sustainable. You can't lose 1 million people. That's almost double what we lost in the Civil War. I use that. Chúng ta không thể nào để cho chết 1-2 triệu người, nó còn gấp đôi cả cái số lượng người chết trong chiến tranh thế giới thứ hai. Mà có thể đã là 1-2 triệu rồi đó. Là mình đã cắt đôi con số đó rồi. Guesstimate. 500,000 people is not acceptable. Is that a correct sort of an analogy? So, I mean, I see it all the time by friends of mine, by people that I have great respect for. Well, we could have done this, we could have done. And remember this, when we say 50 and they compare 50 to the 35 of the flu, because it averaged 36,000 over a 10-year period, it's a lot. Who would think that? But
we're not talking about with the flu. It just goes. We're not locking ourselves in our units. We're not locking ourselves in our apartments and not moving and not touching anybody and just saying, the world. In this case, we are. And we're still going to lose between 50 and 60. But if we just kept it going on a normal basis, which is really the only standard that you can compare it to with the flu, Nói nếu mà because that was a normal basis. You get into an airplane, you travel to Florida, you go to Texas, you go wherever you're going. But in this case, if we didn't do anything, the number wouldn't be 50 to 60,000. The number would be 1 million people. Nếu mà trong trường hợp này mà chúng ta không làm gì cả là nó không phải là con số 50-60 đâu mà con số đó sẽ 1-2 triệu người. Có những người bạn của tôi là đã hay nói là đáng lẽ ra chúng ta thế làm cái này, đáng lẽ là thế kia. Nhưng mà nếu mà đưa số 50.000 thì là coi như là ta lại so sánh với số 35.000 là con số của gọi là giống như là một cái mùa cúm vậy. The way they've lived, it's not great. It's terrible. Maybe the first 3 days, and then all of a sudden, you see what's going on. They want to get going, and I get that fully. But I just say this. Tôi muốn nói như thế này. Nếu mà chúng tôi không, một lần nữa ông nói là chúng tôi không làm những cái điều đã làm á, thì đã là 1-2 triệu người thôi. Right now thì ngày là 40.000. Chỉ rồi tới 50, có thể hy vọng là tới 60 mà thôi. Nếu mà không có làm gì thì chúng ta đã mất cả triệu người rồi. Bây giờ thầy sẽ thấy nó tệ hại tới mức độ nào. Ngay chỗ trên cái đảo gì ở New York đó, chúng ta thấy có một cái hố xác đó. Nếu mà chúng ta không làm gì là coi như là không còn có thể kiểm soát nổi. Chúng ta đã làm đúng rồi đó, chúng ta làm đúng. Mọi người đã làm việc một cách rất là chăm chỉ, cực nhọc và nguy hiểm nữa. Nhân viên y tế. Họ như là những người chiến binh vậy đó. Nếu mà chúng ta đã không làm những cái điều mà chúng ta làm đã chết hàng triệu người. Là nó sẽ xảy ra hàng chục lần, hàng 20 lần số người sẽ chết. 50.000 là nhiều rồi đó, nhưng mà chỉ tưởng tượng nhân thêm 20 lần thôi. Cảm ơn tất cả câu hỏi. Sẽ gặp quý vị vào ngày mai. Cuộc họp báo chấm dứt. Có một vài điểm để coi hồi nãy ông thống đốc nói mà ông phó tổng thống nói. Cái phần mà ông nói rằng là các tiểu bang nên nhớ rằng là cái việc mà mở cửa lại nước Mỹ hiện nay bắt đầu đang được nói tới nhiều lắm. Không có nghĩa là mở cửa là nó sẽ bị lây nhiễm trở lại đâu. Họ đang có kế hoạch rất là chặt chẽ mở cửa, nhưng mà sẽ sử dụng sẽ sinh hoạt như thế nào, sẽ vẫn phải tiếp tục là đeo khẩu trang, rồi đứng cách nhau 6 feet, rồi tức là 2 mét đó, rồi rất là kỹ càng. Trong đó những cái tiểu bang nào mà muốn mở ra trở lại, hoặc là những cái nơi nào muốn mở ra trở lại đó, thì cũng cần phải có thỏa mãn một số điều kiện. Ví dụ như là trong vòng 14 ngày không có bất cứ một trong vòng 14 ngày thì cái số lượng người lây nhiễm vào bệnh viện thì nó sẽ phải đi xuống, chứ không được đi lên trong vòng 14 ngày. Và cái tiểu bang của họ, cái số lượng giường bệnh, số lượng nhà thương phải sẵn sàng để mà có thể, nếu cần cái số lượng người bị nhiễm nhiều hơn thì họ phải có khả năng để mà có giường bệnh. Và ông Phó Tổng thống Mike Pence cũng có nói nhắc đi nhắc lại nhiều lần là cái xét nghiệm thì sẽ đầy đủ.
xét nghiệm sẽ đầy đủ cho bất cứ cái tiểu bang nào cần để mà mở ra tiếp tục mở lại nền kinh tế. Còn bây giờ đây thì gần như là cái vấn đề máy thở không còn được nhắc tới nữa, tại vì máy thở bây giờ là coi như là đã đầy đủ và dư rồi. Một phần là những cái nhập, với một phần là các công ty, nhiều cái công ty nó đã xoay qua, nó chuyển qua để mà sản xuất máy thở, cho nên là máy thở nó dư. Kể cả những cái tiểu bang New York đó, là đã từng la làng về cái việc mà thiếu máy thở, cũng đã đem trả lại bớt cho liên bang, cũng như là trả lại sẵn sàng cung cấp cho qua cái tiểu bang khác. Một lần nữa có một cái bạn hồi nãy tôi không nhớ tên nhưng mà nói rằng là ông Tổng thống Mỹ nên về Việt Nam, tìm Việt Nam để mà dạy cho ông ấy cách mà chống dịch ở Mỹ như thế nào. Thì có thể nói là cái này thì một là bạn nói đùa, hai là bạn không có biết cái tình hình. Mỗi nước nó có một cái hoàn cảnh khách quan khác nhau nhiều lắm. Thí dụ như là Việt Nam có những cái có thể áp dụng được, nhưng mà ở Mỹ thì không áp dụng được. Thí dụ như là Việt Nam mà bắt buộc người ta quá nhiều ở cái điểm này điểm kia đó thì không được. Ở Mỹ thì cái đó nó có thể áp dụng, nhưng mà ở tới mức độ nào đó thôi và trong hoàn cảnh nào đó thôi. Thí dụ như trong những ngày đầu họ bắt buộc dân chúng ở trong nhà, tại vì cái tình hình nó quá đột ngột, thì người ta chấp nhận để người ta vào, và cái đó họ có thể sử dụng cái luật thời chiến để mà người ta làm như vậy. Nhưng mà qua một thời gian rồi thì nó không còn cái độ mà cấp cứu như vậy nữa, thì chính quyền không thể lạm dụng để mà tiếp tục giữ cái luật đó để mà bắt dân chúng phải nghe lời họ ở trong nhà để mà vô cớ như vậy, thì nó lại có một cái chuyện khác. Và còn nhiều điều khác nữa. Thí dụ như là đùng một cái không thể nào mà gọi là bắt dân Mỹ toàn dân biết rằng là cái đeo khẩu trang là tốt, nhưng mà đùng cái không thể bắt toàn dân Mỹ đeo khẩu trang được. Tại vì dân Mỹ thì họ không có thói quen đeo khẩu trang, và có muốn bắt thì cũng không có đủ quân đội để mà bắt. Có rất nhiều cái điểm khác nhau, cho nên là cái việc mà nói là sử dụng cái cách của nước này qua nước khác thì không có đúng. Chưa nói là cái thể tạng của người Việt Nam nó khác với thể tạng của người Mỹ nữa. Cho nên là cái sự lây nhiễm nó cũng có thể khác, rồi nhiệt độ nó cũng có khác, nó có nhiều cái khác lắm. Cho nên là mỗi nước phải có cái bài toán giải quyết riêng cho mình. Thế thôi. Đây là cái buổi họp báo của ngày thứ hai. Có lẽ là tạm chấm dứt ở đây. Thế thì trong những ngày tới, từ đây cho tới ngày 30 tháng 4 sẽ có một loạt những cái chương trình liên quan tới vấn đề 30 tháng 4. Dù là thời điểm này là cái thời điểm mà cả Việt Nam lẫn ở Mỹ đều có phải lo về vấn đề chống dịch, nhưng mà kể ở Việt Nam, những người ở Việt Nam, những cái chính quyền Việt Nam cũng như ở đây, những người ở đây đều có những cái tâm tình khác nhau liên quan tới cái vấn đề 30 tháng 4. Do vậy chúng ta sẽ có một loạt những cái câu chuyện như vậy. Và kể cả những người mà khán giả, nếu mà ai muốn có sự tham gia vào cái diễn đàn 30 tháng 4 như thế này thì xin liên lạc với chúng tôi. Xin chào mọi người nhé. Sẽ hẹn gặp lại trong lần tới.